Mạnh Quỳnh và con nuôi Phi Nhung là một điều đặc biệt cho cố ca sĩ, cộng đồng mạng xúc động nhớ người đã khuất. Mới đây trên trang cá nhân con nuôi cố ca sĩ Phi Nhung là Quỳnh Trang đã đăng tải bài viết gửi lời cảm ơn đến Mạnh Quỳnh vì đã cùng cô hoàn thành năm show diễn để tưởng nhớ Phi Nhung. Cô cảm ơn vì thời gian qua Mạnh Quỳnh đã quan tâm, dìu dắt và chỉ bảo sau khi mẹ nuôi của cô qua đời. Cụ thể Quỳnh Trang viết: "Vậy là chú cháu mình đã hoàn thành năm show diễn để tưởng nhớ mẹ Nhung." Con cảm ơn chú Mạnh Quỳnh vì thời gian vừa qua đã thay mẹ quan tâm, dìu dắt và chỉ bảo tụi con rất nhiều. Con tin mẹ cũng sẽ rất hạnh phúc vì có một người tri kỷ là chú. Con chúc chú luôn nhiều sức khỏe và bình an để tiếp tục cống hiến và phục vụ khán giả ở khắp mọi nơi. Hẹn gặp lại chú à! Dưới phần bình luận nhiều khán giả ngẹn ngào nhớ đến người tình tri kỷ của Phi Nhung và Mạnh Quỳnh khi nữ ca sĩ sinh thời, đồng thời gửi lời chúc sức khỏe đến nam ca sĩ. Được biết sau khi trở về nước, Mạnh Quỳnh cùng các con nuôi của Phi Nhung là Quỳnh Trang Thiên Ngân Tuyết Nhung cùng quán quân solo cùng Bolero hai mùa 2019, 2021 là Ngọc Phụng và Trường Sang đã tổ chức đêm nhạc nhớ Nhung để tưởng nhớ Phi Nhung. Trong đêm nhạc được bài trí nhiều hoa và ảnh chân dung cố ca sĩ dọc các lối đi. Trên sân khấu khán giả không khỏi bùi ngùi thương cảm khi các ca khúc gắn liền với cô lần lượt được cất lên qua giọng ca của người tình sân khấu Mạnh Quỳnh và các giọng ca trẻ.